Cố gắng đầu tư vào crypto có thể khiến bạn choáng ngợp với rất nhiều lời khuyên và những chiến lược khác nhau. Thật khó để biết bắt đầu từ đâu và như thế nào. Vì vậy trong video này tôi sẽ chia sẻ chiến lược chính xác của tôi đang sử dụng từ năm 2021 đến nay, giúp tôi gây dựng một khoản đầu tư đáng kể với số vốn nhỏ mỗi tháng. Trong video này tôi sẽ chia sẻ với bạn từng bước một cách tôi nghiên cứu thị trường và đi trả lời những câu hỏi tại sao cần phải đầu tư, tại sao Bitcoin lại được tạo ra, rủi ro và cơ hội khi đầu tư crypto như thế nào. Sau đó tôi sẽ chia sẻ với bạn chiến lược phân bổ vốn giúp giảm thiểu rủi ro và cách thực hiện chiến lược đó để đạt hiệu quả cao, cách mua, cách lưu trữ, bảo quản và giúp bạn quản lý danh mục đầu tư của bạn một cách dễ dàng. Tôi tin chắc một điều rằng sau khi bạn xem xong video này, bạn sẽ có một tấm bản đồ rõ ràng giúp bạn khám phá thị trường crypto đầy triển vọng này một cách an toàn nhất có thể. Lưu ý, mọi quyết định đầu tư của bạn là người chịu trách nhiệm, không ai là người chịu trách nhiệm cho quyết định của bạn. Cho nên hãy cân nhắc thật kỹ trước khi đưa ra quyết định, nhất là quyết định liên quan đến tiền bạc. Khi bước vào nghiên cứu thị trường crypto thì trang web đầu tiên bạn cần ghé thăm là CoinMarketCap. Trang web này sẽ cung cấp cho bạn thông tin chi tiết của từng đồng coin. Ở đây liệt kê đến hơn 26.000 loại đồng coin khác nhau. Tuy nhiên đừng để ý quá nhiều, hãy tập trung vào những đồng coin có vốn hóa lớn. Nó đảm bảo dự án có cơ sở và tiềm lực tài chính để tiếp tục phát triển. Hôm nay tôi sẽ chỉ tập trung vào Bitcoin, đồng coin có vốn hóa lớn nhất và được cộng đồng ủng hộ nhiều nhất. Nhưng trước tiên hãy đi trả lời câu hỏi đầu tiên, tại sao bạn cần phải đầu tư? Với tỷ lệ lạm phát của Hoa Kỳ là 7% một năm, công bố năm 2021, 2022 thì cứ sau khoảng 10 năm, giá trị của đồng đô la sẽ giảm giá trị đi một nửa do lạm phát. Một ví dụ cho các bạn thấy sự đáng sợ của lạm phát như thế nào nhé. Chẳng hạn bây giờ có một cặp vợ chồng mới có con, họ quyết định để dành 10.000 đô la cho đứa con đó, đợi đến khi nó 20 tuổi mang ra để hỗ trợ tài chính cho nó. Với tỷ lệ lạm phát như bây giờ thì sau 20 năm, 10.000 đô đó chỉ còn 2.500 đô, giảm giá trị 4 lần so với ban đầu. 10.000 đô vẫn là 10.000 đô nhưng mà giá trị của nó so với các nhu yếu phẩm chúng ta sử dụng hàng ngày sẽ giảm 4 lần sau 20 năm. Tỷ lệ lạm phát của Việt Nam công bố ở mức 3.8% một năm. Nhưng mức lạm phát này vẫn đặt rất nhiều dấu hỏi chấm, trong khi giá trị đồng tiền Việt Nam so với đồng đô la từ năm 2003 cho đến nay là xu hướng giảm. Có nghĩa là tiền của chúng ta còn mất giá trị nhiều hơn cả đồng đô la. Và đầu tư là cách tốt nhất để bảo vệ tiền của bạn. Đây có lẽ là lý do thuyết phục nhất mà tôi có thể đưa ra, ngoài những lý do như tự do tài chính, mua nhà mua xe hay du lịch khắp thế giới mà nhiều người hay nhắc đến. Sẽ có bạn nói rằng gửi ngân hàng không cần phải đầu tư. Để trả lời câu hỏi này thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu tại sao Bitcoin lại được tạo ra. Vào năm 2008, các ngân hàng lớn nhất thế giới gặp vấn đề, thậm chí có đến 460 năm ngân hàng đã phá sản. Tại sao họ phá sản? Mô hình hoạt động của các ngân hàng sẽ như thế này. Ví dụ bạn có 100 triệu và mang đi gửi ngân hàng. Các ngân hàng sẽ giữ lại 10%, tức là 10 triệu, còn cầm 90 triệu còn lại đi cho vay, đầu tư, mua công trái phiếu, vân vân. Khi có ai đó bán tài sản của họ và thu về 90 triệu, họ lại đem vào gửi ngân hàng và các ngân hàng lại giữ lại 10%, tức là 9 triệu và cầm 81 triệu kia đi cho vay, đầu tư và cứ như thế, ngân hàng sẽ biến 100 triệu ban đầu thành 1 tỷ. Nói cách khác, ngân hàng họ đã sử dụng đòn bẩy. Các ngân hàng họ quá tham lam, họ đầu tư quá mức vào các loại tài sản. Khi các loại tài sản này giảm giá, dẫn đến thiếu hụt thanh khoản, các ngân hàng họ thường vay mượn lẫn nhau để duy trì thanh khoản. Trong bối cảnh hỗn loạn của cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008, nhiều người hoàn toàn mất niềm tin vào hệ thống tài chính truyền thống và ngân hàng. Bitcoin được giới thiệu lần đầu tiên vào tháng 10 năm 2008 thông qua một bài viết khoa học có tên Bitcoin a Peer-to-Peer Electronic Cash System do một người hoặc một nhóm người ẩn danh với bút danh Satoshi Nakamoto đăng tải. Vào tháng 2 năm 2009, Satoshi Nakamoto đăng tải một nội dung như thế này. Vấn đề gốc rễ với tiền tệ thông thường là tất cả sự tin cậy cần thiết để làm cho nó hoạt động. Ngân hàng trung ương phải được tin tưởng để không làm giảm giá trị của tiền tệ. Nhưng lịch sử của các loại tiền tệ pháp định là đầy rẫy những vi phạm niềm tin đó. Các ngân hàng phải được tin tưởng để giữ tiền của chúng ta và chuyển tiền điện tử. Nhưng họ cho vay trong làn sóng bong bóng tín dụng với hầu như không có một phần dự trữ nào. Chúng ta phải tin tưởng họ về quyền riêng tư của mình, tin tưởng rằng họ sẽ không để những kẻ trộm danh tính bòn rút tài sản của chúng ta. Chi phí chung khổng lồ của họ làm cho các khoản thanh toán vi mô không thể thực hiện được. 14 năm sau, chuyện này tiếp tục xảy ra, y như những gì được Satoshi nói cách đây 14 năm trước. Vào đầu năm nay 2023, một loạt ngân hàng như Silicon Valley Bank, Signature Bank, First Republic Bank đã phá sản với mô hình tương tự. Họ đã cho vay quá mức và không dự trữ đủ tiền mặt.
Từ đây chúng ta có thể thấy được tầm nhìn của người hoặc nhóm người đã tạo ra Bitcoin và lý do tại sao chúng ta cần một loại tài sản phi tập trung. Bitcoin được thiết kế như một hệ thống thanh toán phi tập trung mà không cần đến sự can thiệp của bất kỳ tổ chức tài chính trung gian nào như ngân hàng hay là chính phủ. Điều này giúp giảm bớt rủi ro liên quan đến sự sụp đổ của các tổ chức tài chính truyền thống, một vấn đề mà thế giới đã chứng kiến trong cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008 và mới đây nhất là đầu năm 2023. Bitcoin cũng được tạo ra với cơ chế chống lại việc in tiền mà không kiểm soát, một hành động mà các chính phủ trên toàn cầu đã tiếp tục sau cuộc khủng hoảng tài chính năm 2008 và sẽ tiếp tục sau này, in tiền và in tiền. Số lượng Bitcoin tối đa có thể được tạo ra giới hạn ở mức 21 triệu, giúp ngăn chặn hiện tượng lạm phát. Đừng quên, đầu tư ở bất kể lĩnh vực gì cũng có rủi ro, tiền mặt còn đầy rẫy những rủi ro nữa cơ mà, đúng không các bạn? Cho nên hãy cùng tôi mang lợi ích và rủi ro của việc đầu tư Bitcoin lên bàn cân, xem có đáng để chúng ta đầu tư hay không. Trước khi đi vào phân tích những rủi ro và cơ hội khi đầu tư vào Bitcoin, thì tôi sẽ tóm tắt các giai đoạn phát triển của Bitcoin từ năm 2008 đến nay để cho các bạn có cái nhìn tổng quan trước. Giai đoạn khởi đầu năm 2009-2010. Trong giai đoạn này thì Bitcoin chủ yếu được sử dụng bởi một nhóm nhỏ các nhà nghiên cứu và những người yêu thích công nghệ. Giá trị của Bitcoin thì còn rất thấp, chưa nhiều người biết đến. Từ năm 2010 đến năm 2012 là giai đoạn nhận biết. Trong giai đoạn này thì Bitcoin bắt đầu thu hút được sự chú ý. Năm 2010, Bitcoin được sử dụng để mua pizza lần đầu tiên, đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong việc chấp nhận Bitcoin như một phương thức thanh toán hợp lệ. Giai đoạn tăng trưởng từ 2013 đến 2016, Bitcoin bắt đầu được chấp nhận rộng rãi hơn như một phương thức thanh toán và giá trị của nó tăng đáng kể cuối năm 2013. Bitcoin đạt giá trị 1.000 đô lần đầu tiên. Giai đoạn bùng nổ 2017-2018, Bitcoin đạt đỉnh điểm vào cuối năm 2017 khi giá trị của nó tăng từ 800 đô lên 20.000 đô la. Tuy nhiên, sau đó giá trị của Bitcoin đã giảm mạnh, gây ra nhiều lo ngại về tính ổn định giá của nó. Giai đoạn hồi phục và chấp nhận từ 2019 đến 2021. Sau giai đoạn giảm giá, Bitcoin đã hồi phục và tiếp tục tăng giá. Nó cũng đã được chấp nhận rộng rãi hơn như một phương thức thanh toán và một hình thức đầu tư. Giai đoạn trưởng thành từ 2021 đến nay, trải qua nhiều lần biến động giá, Bitcoin dần trở thành một phần của hệ thống tài chính và thu hút tiền đầu tư từ các tổ chức tài chính truyền thống lớn. Về những rủi ro thì cái rủi ro lớn nhất là rủi ro về pháp lý và quy định. Chính sách và quy định về Bitcoin khác nhau trên toàn cầu và đang thay đổi liên tục. Các quy định mới có thể ảnh hưởng đến giá trị của Bitcoin hoặc khả năng bạn có thể được sử dụng nó. Cũng có những quốc gia lớn cấm crypto như Trung Quốc. Lần đầu tiên, Trung Quốc cấm tiền điện tử vào năm 2013 khi Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc cấm các tổ chức tài chính và công ty thanh toán và xử lý giao dịch Bitcoin. Sau đó vào tháng 9 năm 2017, Trung Quốc đã cấm các công ty trong nước phát hành tiền điện tử thông qua hình thức gọi vốn mở rộng ICO. Cuối cùng, vào tháng 5 năm 2021, Trung Quốc đã tăng cường lệnh cấm này bằng cách cấm các tổ chức tài chính và công ty thanh toán và cung cấp dịch vụ liên quan đến giao dịch tiền điện tử. Biến động giá cao là một đặc điểm của thị trường crypto. Đỉnh cũ gần đây nhất của Bitcoin là 69.000 đô và đáy gần đây nhất là 15.000 đô, chia 4,6 lần. Đây chính là hai cái rủi ro lớn nhất mà tôi muốn đề cập tới. Vậy, lợi ích của việc đầu tư vào Bitcoin là gì? Như tôi có nói ở trên, biến động giá cao là một đặc điểm của thị trường crypto. Chính vì thế, khả năng tăng giá mạnh của nó trong tương lai cũng rất là cao. Dựa vào những dữ liệu lịch sử từ những chu kỳ trước đó, những lần giảm giá sâu và tăng trưởng trở lại cũng rất ấn tượng. Chúng ta có thể dựa vào đó và phỏng đoán kỳ vọng trong tương lai. Lợi ích thứ hai, khi mà chưa có quy định và pháp lý rõ ràng, sẽ có nhiều cá nhân hay tổ chức không dám đầu tư vào. Nhưng nếu thông qua luật rõ ràng và được quản lý thì sẽ thu hút được rất nhiều tiền đầu tư từ những nhà đầu tư này. Đây là một thị trường toàn cầu, cho nên chúng ta cần nhìn động thái từ những quốc gia lớn như Trung Quốc hay Hoa Kỳ. Về Hoa Kỳ cũng đang có những cái động thái để đưa ra luật và quản lý thị trường này, và cũng có khá nhiều quan chức Hoa Kỳ ủng hộ thị trường này. Vào giữa tháng 6 vừa rồi, BlackRock đã gửi đề nghị thông qua quỹ ETF Bitcoin cho đơn vị quản lý chứng khoán Hoa Kỳ SEC. Tại sao thông tin này lại quan trọng? Nhìn vào lịch sử vốn hóa quả vàng trước ngày 1 tháng 1 năm 2004, trước khi BlackRock thông qua quỹ ETF vàng, vốn hóa của vàng chỉ ở mức 1 tỷ đô. Sau khi có quỹ ETF thông qua, giá trị vốn hóa của vàng đến nay đã tăng 13 lần. Có lập luận về sự tăng trưởng của vàng là do BlackRock đã tạo nên giá trị của vàng như ngày nay. BlackRock là tập đoàn quản lý quỹ đầu tư lớn nhất thế giới. Họ quản lý 8,6 nghìn tỷ đô la
tính đến hết 2022. Họ sở hữu đội ngũ tư vấn viên hùng hậu, bán các sản phẩm tài chính của họ. Họ cung cấp 3 trong số 5 quỹ ETF vàng lớn nhất thế giới. Họ bán vàng ETF bằng cách bổ sung nó vào các gói đầu tư để đa dạng hóa cho khách hàng lựa chọn. Bạn nghĩ sao khi có hàng triệu người tư vấn viên thủ thỉ với các nhà đầu tư rằng bạn cần vàng trong danh mục đầu tư của mình để đa dạng hóa, và nhu cầu đầu tư vàng đến năm 2022 đã tăng lên hơn 25%, dẫn đến các ngân hàng trung ương cũng tăng lượng lưu trữ vàng lên hơn 20%. Họ đã thúc đẩy vàng đến giá trị như ngày hôm nay. Điều tương tự họ đang làm với Bitcoin. Khi quỹ ETF được thông qua, đội ngũ tư vấn hùng hậu của BlackRock sẽ thủ thỉ vào tai các nhà đầu tư rằng bạn cần Bitcoin để đa dạng hóa danh mục đầu tư của mình. Về phía Trung Quốc thì các bạn đã có thông tin mà tôi cung cấp trước đó. Trung Quốc đã đưa ra các luật để hạn chế thị trường này từ năm 2013, 2017, 2021. Tuy nhiên, ngày 1 tháng 6 vừa qua, Hồng Kông đã chính thức chấp nhận crypto. Và ai cũng biết Hồng Kông là thuộc Trung Quốc quản lý. Việc Trung Quốc cho phép Hồng Kông chấp nhận crypto giống như việc Trung Quốc đang muốn thử nghiệm ở quy mô nhỏ, xem thị trường này mang đến những cái lợi ích gì trước khi mở rộng cánh tay chào đón, hoặc là cấm vĩnh viễn. Đến thời điểm hiện tại thì Hồng Kông đang thúc đẩy rất mạnh và hỗ trợ ngành công nghiệp này. Tương lai thì không biết trước được, nhưng mà kể cả có cấm thì thị trường này vẫn tiếp tục phát triển, chỉ là sẽ chậm hơn mà thôi. Giống như khi Trung Quốc cấm crypto, nhiều người khi đó nói thị trường này tiêu rồi, nhưng không, nó vẫn tiếp tục phát triển. Đó là những cái lợi ích và rủi ro phổ biến khi chúng ta tham gia đầu tư vào thị trường crypto. Sẽ có rất nhiều chiến lược phân bổ vốn trong đầu tư, nhưng tôi sẽ không nhắc đến ở đây, như vậy chỉ làm các bạn rối hơn mà thôi. Hôm nay tôi sẽ chỉ tập trung vào chiến lược mà tôi đang sử dụng, đó chính là DCA hay còn gọi là đầu tư định kỳ. DCA là chiến lược mà nhà đầu tư sẽ đầu tư một số tiền cố định vào một khoản đầu tư. Mục tiêu của chiến lược này là làm giảm biến động của thị trường và giúp nhà đầu tư mua được tài sản ở mức giá trung bình. Về mặt lợi ích của chiến lược này là nó giúp nhà đầu tư giảm thiểu rủi ro khi đầu tư, giúp xây dựng một thói quen đầu tư lành mạnh, giảm thiểu tâm lý lo lắng khi đầu tư và sẽ tận dụng cơ hội mua khi thị trường giảm. Để tiếp cận và áp dụng chiến lược này sẽ có 2 cách. Cách thứ nhất cho những bạn chưa có vốn đầu tư nhưng có thu nhập mỗi tháng. Thu nhập có thể đến từ công việc bạn làm hoặc bất kể nguồn thu nào, miễn là đáp ứng có nguồn thu ổn định. Đầu tiên, bạn cần xác định số tiền bạn sẽ đầu tư vào mỗi chu kỳ, có thể theo tuần hoặc theo tháng. Chẳng hạn mỗi tháng bạn sẽ đầu tư 20% thu nhập vào Bitcoin. Tiếp theo, chỉ cần thực hiện chiến lược cho đến khi bạn mua được số lượng Bitcoin mà bạn cảm thấy đủ, có thể từ 5 đến 20% tổng giá trị tài sản của bạn, tùy vào mức độ chấp nhận rủi ro của bạn. Tôi không bao giờ khuyến khích các bạn đầu tư quá nhiều vào bất kể lĩnh vực gì, cho dù nó tiềm năng đến đâu. Đa dạng hóa là điều quan trọng trong đầu tư. Cách thứ hai cho những bạn đã có một khoản vốn nhất định bỏ ra để đầu tư. Đầu tiên, bạn cần xác định khoảng thời gian bạn muốn đầu tư, có thể 2 năm hoặc 3 năm. Đầu tư và xây dựng tài chính là một hành trình dài hơi. Tôi khuyến khích các bạn đặt tầm nhìn ra xa và hưởng lợi nhuận từ sự phát triển của thị trường. Đừng quá quan tâm đến biến động ngắn hạn. Sau khi đã xác định được khoảng thời gian đầu tư, việc còn lại chỉ cần chia tổng số tiền của bạn thành các khoản nhỏ và đầu tư theo đúng lộ trình. Ví dụ bạn muốn đầu tư 12.000 đô trong vòng 2 năm, bạn có thể chia tổng số tiền thành 24 khoản, mỗi khoản 500 đô để mỗi tháng mua Bitcoin. Thực hiện chiến lược cho đến khi mua hết số tiền. Đó là từng bước giúp bạn thực hiện chiến lược phân bổ vốn đầu tư vào Bitcoin một cách hiệu quả. Bạn có thể kiểm tra chiến lược này với các đồng coin khác hoặc các khoảng thời gian khác nhau để thấy được những cái ưu và nhược điểm khi trực tiếp tham gia đối chiếu với giá cả trong lịch sử. Trang web này hỗ trợ bạn lấy giá cả trong quá khứ và tính toán tự động, giúp bạn thấy được mức độ hiệu quả của chiến lược này. Các bạn có thể tìm hiểu thêm, tôi sẽ để cái link trang web ở phần mô tả video. Tiếp theo tôi sẽ hướng dẫn các bạn mua Bitcoin. Để mua Bitcoin thì chúng ta sẽ tìm một sàn giao dịch uy tín. Sàn giao dịch đóng vai trò như một cái chợ, nó sẽ kết nối giữa người bán và người mua. Sàn giao dịch uy tín và lớn nhất bây giờ là Binance. Quan điểm của tôi thì cứ sàn lớn nhất và phí giao dịch rẻ thì tôi sẽ sử dụng thôi. Để đăng ký tài khoản, bạn truy cập vào cái link đăng ký tôi để ở phần mô tả video. Link đăng ký này sẽ giảm 10% phí giao dịch trọn đời. Bạn sẽ cần cung cấp địa chỉ email. Sau đó Binance sẽ gửi cho bạn một cái email xác nhận để kích hoạt tài khoản. Tiếp theo tôi sẽ đi xác thực tài khoản. Để đảm bảo an toàn và tuân thủ quy định, Binance yêu cầu người dùng xác thực danh tính. Bạn cần cung cấp một số thông tin cá nhân và tải lên hình ảnh giấy tờ tùy thân. Điều này sẽ đảm bảo an toàn cho tài sản người dùng. Để nạp tiền vào tài khoản Binance, bạn có thể nạp tiền bằng cách chuyển tiền từ ngân hàng hoặc từ ví điện tử khác.
Binance hỗ trợ nhiều loại tiền tệ và tiền điện tử khác nhau. Để mua Bitcoin trên giao diện chính của Binance, chọn thị trường và tìm đến cặp giao dịch BTC USD hoặc BTC USDT. Nhập số lượng Bitcoin bạn muốn mua và giá bạn muốn mua, sau đó nhấn Buy BTC. Kiểm tra tài khoản. Sau khi giao dịch thành công, bạn có thể kiểm tra số lượng Bitcoin trong phần ví của tài khoản Binance. Cách lưu trữ Bitcoin an toàn nhất là sử dụng ví lạnh. Ví lạnh là một phương pháp lưu trữ Bitcoin ngoại tuyến. Nó đảm bảo private key, khóa riêng tư của bạn, không tiếp xúc trực tiếp với Internet, giúp ngăn chặn các cuộc tấn công đến từ các hacker. Giá của mỗi chiếc ví như thế này trung bình từ 1,5 triệu đến 5 triệu đồng. Còn ví nóng là một phương pháp lưu trữ Bitcoin trực tuyến, tiện lợi cho việc thực hiện các giao dịch thường xuyên. Tuy nhiên, mức độ bảo mật cũng sẽ thấp hơn ví lạnh và sẽ thích hợp cho một số lượng nhỏ Bitcoin. Cách này thì hoàn toàn miễn phí, bạn có thể tải những cái ví như là Trust Wallet hay là MetaMask. Rất nhiều người để trực tiếp trên sàn giao dịch, bạn không trực tiếp giữ private key mà thay vào đó bạn chỉ cần đăng ký một tài khoản giao dịch và nhớ tài khoản đăng nhập của mình, mua xong để luôn trên sàn. Tuy nhiên, cách này rất rủi ro, sàn có thể vỡ nợ hoặc bị hack giống như sàn FTX hay là MTGOT. Đến đây thì tôi tin chắc rằng bạn đã nắm bắt những thông tin cơ bản. Tại sao bạn cần phải đầu tư? Tại sao Satoshi tạo ra Bitcoin? Cũng như cách phân bổ vốn để đạt được lợi thế trong đầu tư. Tất nhiên là bạn không nên đầu tư khi chỉ xem một vài video YouTube, mà hãy tự mình tìm hiểu về loại tài sản mà bạn sẽ đầu tư vào và xây dựng lòng tin dựa vào mức độ hiểu biết của bạn về loại tài sản đó. Tôi rất hy vọng video này sẽ giúp những bạn đang tìm hiểu đầu tư vào Bitcoin mà chưa có lộ trình và hướng đi cụ thể, sẽ giúp bạn dễ dàng tiếp cận với thị trường này một cách an toàn hơn. Nếu video hữu ích thì các bạn có thể ủng hộ kênh bằng cách đăng ký kênh và chia sẻ video đến những người quan tâm đến chủ đề đầu tư. Cảm ơn các bạn đã xem hết video.